Trên thảo nguyên châu Phi, có những kẻ săn mồi nổi tiếng vì sức mạnh, có loài nổi tiếng vì tốc độ, nhưng có một loài lại nổi bật vì một điều hoàn toàn khác. Tỷ lệ săn mồi thành công của chúng thường cao hơn hầu hết các loài săn mồi khác. Đó là chó hoang châu Phi. Điều đáng chú ý là chúng không phải loài mạnh nhất và cũng không phải loài chạy nhanh nhất. Vậy tại sao chúng lại săn mồi hiệu quả đến vậy? Câu trả lời bắt đầu từ một cuộc truy đuổi. Một đàn linh dương đang gặm cỏ trên thảo nguyên. Ở phía xa, một đàn chó hoang đang tiến lại gần. Một con linh dương phát hiện ra chúng. Chỉ vài giây sau, cả đàn linh dương bỏ chạy. Đàn chó hoang lập tức đuổi theo. Nhưng ngay từ đầu, có một điều khá khác thường. Chúng không lao đi với tốc độ tối đa. Nhịp chạy của chúng khá đều. Vậy nếu chúng không chạy nhanh hơn con mồi, làm sao cuộc săn này có thể kết thúc? Đây chính là điểm khiến chiến thuật của loài này trở nên đặc biệt. Nhiều loài săn mồi trên thảo nguyên phụ thuộc vào bùng nổ tốc độ. Ví dụ như sư tử, những cú tăng tốc của chúng có thể cực kỳ nhanh, nhưng chỉ kéo dài trong vài chục giây. Nếu cú tấn công đầu tiên thất bại, cuộc săn thường kết thúc. Chó hoang châu Phi dường như không cố gắng thắng trong vài giây đầu tiên. Chúng chỉ cần duy trì cuộc truy đuổi. Điều này liên quan đến cách cơ thể của chúng hoạt động. Không giống những loài săn mồi phụ thuộc vào bùng nổ tốc độ, chó hoang châu Phi dường như thích nghi tốt hơn với việc chạy đường dài. Nhịp chạy của chúng khá ổn định, không quá nhanh, nhưng rất bền. Trong những cuộc truy đuổi kéo dài, khả năng duy trì nhịp chạy này trở thành một lợi thế quan trọng. Trên những vùng thảo nguyên rộng lớn, cuộc truy đuổi đôi khi có thể kéo dài hàng km. Điều đó có nghĩa là cuộc săn không còn được quyết định bởi vài giây đầu tiên. Thay vào đó, nó trở thành một quá trình bào mòn dần dần. Từng phút trôi qua, con mồi mất thêm năng lượng. Và đàn chó hoang chỉ cần duy trì nhịp chạy của mình lâu hơn một chút. Cuộc truy đuổi tiếp tục, con mồi vẫn giữ khoảng cách, nhưng đàn chó hoang vẫn duy trì nhịp chạy ổn định. Sau vài phút, sự khác biệt bắt đầu xuất hiện. Nhịp thở của con mồi trở nên gấp gáp hơn. Khoảng cách giữa hai bên bắt đầu thu hẹp lại. Cuộc săn này đang dần trở thành một cuộc đua khác. Một cuộc đua về sức bền. Trong những cuộc truy đuổi như vậy, điều nguy hiểm nhất đối với con mồi không phải là tốc độ của kẻ săn, mà là việc cuộc truy đuổi không dừng lại. Áp lực liên tục khiến con mồi khó có cơ hội nghỉ ngơi. Và chỉ cần nhịp chạy của nó chậm lại trong một khoảnh khắc ngắn, khoảng cách sẽ bắt đầu thu hẹp. Nhưng ngay cả chiến thuật này cũng không phải lúc nào cũng thành công. Đôi khi, sau khi chạy hàng km, con mồi vẫn giữ được khoảng cách. Khi đó, đàn chó hoang buộc phải dừng lại. Cuộc săn kết thúc mà không có con mồi. Những thất bại như vậy xảy ra khá thường xuyên trên thảo nguyên châu Phi. Nhưng điều đáng chú ý là, dù không phải cuộc truy đuổi nào cũng thành công, tỷ lệ săn mồi của chó hoang châu Phi vẫn cao hơn nhiều loài săn mồi khác. Một yếu tố quan trọng khác là cách cả đàn phối hợp. Không phải tất cả cá thể đều bám sát con mồi. Một vài con chạy phía sau, những con khác di chuyển sang hai bên. Khi một cá thể bắt đầu chậm lại, một cá thể khác tiến lên. Áp lực lên con mồi không bao giờ biến mất. Sự phối hợp này không phải là ngẫu nhiên. Đàn chó hoang châu Phi không chỉ săn mồi cùng nhau, chúng sống như một tập thể thực sự. Các thành viên trong đàn thường di chuyển cùng nhau, săn mồi cùng nhau và chia sẻ thức ăn với nhau. Ngay cả những con non trong đàn cũng thường được ưu tiên ăn trước. Vì vậy, thành công của một cuộc săn không chỉ quan trọng với một cá thể, nó ảnh hưởng đến cả đàn. Khi đàn linh dương hoảng loạn, chúng thường chạy theo nhiều hướng khác nhau. Đàn chó hoang không cố tấn công cả đàn, chúng chỉ cần một sai lầm nhỏ của đàn linh dương. Khi một cá thể linh dương bị tách khỏi đàn, mọi thứ lập tức thay đổi. Cả nhóm lúc này chỉ còn tập trung vào một mục tiêu. Nếu khoảng cách đủ gần, cuộc truy đuổi thường kết thúc rất nhanh. Không giống một số loài săn mồi khác phụ thuộc vào một cú cắn kết liễu, đàn chó hoang tấn công gần như cùng lúc. Áp lực từ nhiều cá thể khiến con mồi nhanh chóng mất khả năng tiếp tục chạy. Và điều này cũng góp phần giải thích tại sao tỷ lệ săn mồi của chó hoang châu Phi lại cao hơn nhiều loài săn mồi khác trên thảo nguyên. Trong tự nhiên, nhiều loài săn mồi phụ thuộc vào khoảnh khắc bất ngờ. Nhưng chiến thuật của đàn chó hoang lại phụ thuộc nhiều hơn vào sai lầm của con mồi. Chỉ cần một cá thể
mất phương hướng trong lúc hoảng loạn, cuộc săn có thể nhanh chóng thay đổi. Trên thảo nguyên châu Phi, những cuộc săn như vậy diễn ra mỗi ngày, nhưng thành công không bao giờ được đảm bảo. Có nhiều loài săn mồi khác cũng đang tìm kiếm con mồi trong cùng khu vực, như là linh cẩu, thậm chí là sư tử. Điều đó khiến mỗi cuộc săn thành công trở nên rất quan trọng đối với đàn chó hoang. Những loài săn mồi lớn hơn thường có thể cướp con mồi của chúng. Và khi điều đó xảy ra, đàn chó hoang hiếm khi cố gắng giữ lại bữa ăn. Chúng thường phải rời đi, điều này tạo ra một áp lực khác. Không chỉ phải săn thành công, mà còn phải ăn thật nhanh trước khi những kẻ săn mồi khác xuất hiện. Cuộc truy đuổi kéo dài thêm vài phút, con mồi bắt đầu chậm lại. Nhịp chạy của con mồi không còn ổn định. Một con chó hoang áp sát từ phía sau, rồi thêm một con nữa, khoảng cách cuối cùng bị xóa bỏ, cuộc săn kết thúc. Ngay sau khi khống chế con mồi, cả đàn bắt đầu ăn rất nhanh. Đây là một hành vi khá đặc trưng của loài này. Trong nhiều trường hợp, một đàn chó hoang có thể tiêu thụ phần lớn con mồi chỉ trong vài phút. Không phải vì chúng ăn tham hơn, mà vì mỗi bữa ăn đều có thể bị gián đoạn bất cứ lúc nào. Những kẻ săn mồi khác như linh cẩu hoặc sư tử có thể xuất hiện và giành giật con mồi với chúng. Nếu điều đó xảy ra, đàn chó hoang thường không đủ sức để giữ con mồi. Vì vậy, ăn nhanh chính là chiến lược. Quay lại câu hỏi ban đầu, vậy vì sao chó hoang châu Phi lại có tỷ lệ săn mồi thành công cao? Câu trả lời không nằm ở một yếu tố duy nhất, không phải sức mạnh và cũng không phải tốc độ, mà là sự kết hợp của nhiều điều. Sức bền trong những cuộc truy đuổi dài, sự phối hợp giữa các thành viên trong đàn, và khả năng duy trì áp lực lên con mồi trong một khoảng thời gian rất lâu. Trên thảo nguyên, mỗi cuộc săn luôn là một canh bạc, một cú tăng tốc có thể thất bại, một sai lầm nhỏ có thể khiến con mồi thoát đi. Nhưng với chó hoang châu Phi, cuộc săn hiếm khi được quyết định chỉ trong vài giây. Thay vào đó, chúng biến nó thành một cuộc thử sức kéo dài. Từng bước chạy, từng mét khoảng cách, cho đến khi con mồi không còn giữ được nhịp nữa. Trong thế giới của chúng, chiến thắng không đến từ khoảnh khắc bùng nổ. Nó đến từ khả năng tiếp tục chạy khi mọi thứ khác đã bắt đầu chậm lại. Trong tự nhiên, mỗi loài đều đang tham gia một cuộc thử nghiệm rất dài. Những chiến lược không hiệu quả dần biến mất, những chiến lược hoạt động tốt hơn được giữ lại. Qua nhiều thế hệ, điều đó định hình cách một loài săn mồi. Với chó hoang châu Phi, con đường tiến hóa không tạo ra kẻ săn mồi nhanh nhất, nó tạo ra một hệ thống săn mồi. Một cơ thể có thể chạy bền, một đàn có thể phối hợp và một chiến thuật dựa vào sự kiên trì. Trên thảo nguyên châu Phi, những đặc điểm này đã kết hợp lại, tạo ra một trong những chiến lược săn mồi hiệu quả nhất trong thế giới động vật. Vì vậy, đôi khi trong tự nhiên, điều quan trọng nhất không phải là khả năng của một cá thể, mà là cách nhiều cá thể cùng hoạt động như một hệ thống.